Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta quay lại với chủ đề về thời sự chính trị Nga, một chủ đề đang rất nóng trong vài tuần gần đây, đó là sự trỗi dậy đầy cứng rắn của Nga. Nếu bất cứ kẻ nào dám vượt lằn ranh đỏ và đe dọa an ninh Nga, gấu Nga sẽ bẻ gãy răng bất cứ kẻ nào. Trước kia, rất nhiều lần Mỹ, NATO đã từng ghi súng và mang tay Nga, nhưng lúc đó tiềm lực kinh tế quốc phòng của Nga còn rất yếu, và lúc đó Nga chỉ dám phản ứng yếu ớt, chúng tôi rất quan ngại mà thôi. Còn bây giờ tình thế đã khác, người Nga đã đến lúc phải cho Mỹ biết cảm giác dao kề cổ là thế nào. Khi Mỹ, NATO tiến về phía đông, đó chính là chĩa nòng súng vào Nga. Rồi, các cuộc tập trận áp sát biên giới Nga, chính là kề dao găm vào sườn hay ghi súng vào mang tay Nga. Kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc đến nay, hầu như phương Tây tập thể, đứng đầu là Mỹ, không bao giờ có cảm giác an ninh. Trong khi đó, ngược lại, Nga đã rất nhiều lần kêu ca rằng Mỹ đã bất chấp cảm giác an ninh của Nga. Bạn đã có bao giờ biết cảm giác khi một ai đó kề dao găm vào sườn hay gí súng vào mang tay chưa? Bạn đã biết cảm giác khi có một họng súng ai đó đang dê theo các hoạt động của mình chưa? Đó chính là cảm giác an ninh đấy. Và nước Nga của Putin luôn đang ở trong hai tình trạng cảm giác như vậy. Rõ ràng, một loạt các hệ thống tên lửa của Mỹ, NATO đang nhắm vào Nga và thời gian tên lửa bay ngày càng ngắn. Khi NATO càng tiến về phía đông, đó chính là dê nòng súng nhắm vào Nga. Rồi, các cuộc tập trận của Mỹ, NATO tại khu vực sát biên giới Nga, đó chính là kề dao găm vào sườn hay ghi súng vào mang tay Nga. Có thể nói, hành xử của Mỹ, NATO với Nga trong thời gian qua như vậy là không thể biện bạch, nhưng thật không may, họ Mỹ, NATO đã quá khiêu khích, chọc giận con gấu Nga, khiến nó đã thức giấc và nhe răng. Nếu thế giới này không có liên bang Nga, thì Nga cũng không cần thế giới này. Nga sẽ đáp trả những hành động xâm hại đến lợi ích an ninh Nga, không chỉ bằng kinh tế mà bằng cả vũ lực. Nga sẽ đánh gãy răng những kẻ nào cắn Nga, Nga sẽ ra tay trước. Nếu cho rằng cuộc chiến là không tránh khỏi, đó chính là những tuyên bố của gấu Nga sau khi thức giấc. Và, thật đáng sợ, thực tế đã chứng minh, hầu như những tuyên bố của Nga, Putin ít khi gửi theo gió, nghĩa là Nga không chỉ nói suông. Tên lửa mang đầu đạn hạt nhân của Nga đang chĩa vào Mỹ. Đương nhiên, Mỹ biết điều này ngay từ thời Liên Xô, nhưng lúc đó huyền thoại về bất khả xâm phạm của Mỹ vẫn còn tồn tại, khi thực tế là Mỹ đang rất tin tưởng vào hệ thống đánh chặn tên lửa của Mỹ, bố trí tại Mỹ và châu Âu, lúc mà bộ ba hạt nhân Liên Xô và Nga sau này còn lạc hậu. Hệ thống bàn tay chết ra đời, trong tình thế đó chỉ là sự răn đe cùng chết, thể hiện sự bất lực, yếu thế Liên Xô, Nga lúc đó. Bàn tay chết không phải là vũ khí tạo cho Nga, nói chuyện với Mỹ ở thế mạnh, thay vì các loại vũ khí siêu thanh, ngư lôi hạt nhân vân vân. Bây giờ thì khác rồi, tại Geneva, Thụy Sĩ ngày 16 tháng 6 năm 2021, Tổng thống Mỹ Joe Biden phải công khai chấp nhận không thể thắng Nga trong cuộc chiến hạt nhân và không bao giờ được tiến hành cuộc chiến này. Bạn nghĩ rằng một siêu cường bá chủ thế giới như Mỹ đã từng sử dụng vũ khí hạt nhân đầu tiên và duy nhất trên thế giới, vốn đang lớn tiếng tuyên bố sẵn sàng đánh đòn tấn công hạt nhân phủ đầu vào đối thủ, mà lại đột nhiên bồ câu đến dễ dàng như vậy sao? Không bao giờ, nó chỉ xảy ra khi gặp phải một sức mạnh không thể vượt qua. Đó chính là phim hoạt hình Putin trở thành hiện thực. Bộ ba tấn công hạt nhân chiến lược của Nga đã được nâng cấp lên tiên tiến hiện đại nhất, đạt 90% mà không một cường quốc hạt nhân nào có thể. Bắt đầu từ bây giờ, từ trên bầu trời, một hoặc nhiều thiên thạch mang đầu đạn hạt nhân lao thẳng vào lãnh thổ Mỹ, hay một đợt sóng thần khủng khiếp bất ngờ quét sạch miền đông nước Mỹ, hay từ dưới lòng đại dương bất ngờ hàng loạt tên lửa Bulava dội vào lãnh thổ Mỹ vân vân. Tất cả không phải là phim hoạt hình Putin mà là mối thách thức thực tế. Trong khi Mỹ, mọi hệ thống đánh chặn đều vô dụng, Mỹ hoàn toàn mất ưu thế về vũ khí hạt nhân và không còn khái niệm bất khả xâm phạm. Cho nên, thay vì phát triển một hệ thống bàn tay chết như Liên Xô, thì xin hòa là logic nhất trong thời điểm hiện tại. Kề dao vào cổ hải quân Mỹ. Phải nói rằng Mỹ, NATO đã nhiều lần kề dao vào cổ hải quân Nga tại Biển Bắc, tại Biển Đen và Biển Baltic vân vân, bằng những cuộc tập trận mà đối tượng tác chiến giả định là Nga. Trước đây, Nga chỉ biết quan ngại đứng nhìn, nhưng từ năm 2016 đến nay, thì phản ứng của Nga tuy rất quyết liệt. Tuy nhiên, chưa lần nào Nga tổ chức tập trận hải quân sát lãnh hải Mỹ. Ngày 13 tháng 6, hạm đội Thái Bình Dương của Nga, lần đầu tiên kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc, đã tiến hành một cuộc tập trận ngoài khơi Thái Bình Dương, cách căn cứ của mình 2.160 hải lý, cách đảo Hawaii là căn cứ chính của Hải quân Mỹ, 35 hải lý. Đây được coi là một cuộc tập trận lớn nhất của hạm đội Thái Bình Dương từ thời Liên Xô đến nay. Lực lượng tham gia có
Hơn 40 tàu bao gồm 20 tàu chiến mặt nước như tàu tuần dương tên lửa Vazia, khinh hạm Mát, San Sapotnikov, tàu chống ngầm đô đốc Pancheleev và các tàu hộ tống v.v. Đặc biệt, có sự xuất hiện của tàu trinh sát điện tử Mát San Krylov, vốn được coi là nguyên nhân thất bại cuộc thử tên lửa của Mỹ tháng trước. Lực lượng tàu ngầm không công khai, nhưng nếu như tàu ngầm hạt nhân Ben Ghorzod được thiết kế để mang ngư lôi Poseidon sẽ được biên chế cho hạm đội Thái Bình Dương của Nga tham gia vào cuộc tập trận này thì cũng không có gì ngạc nhiên. 20 máy bay gồm máy bay chống ngầm Tu-142M3 tầm xa, tiêm kích đánh chặn MiG-31BM và các máy bay khác của lực lượng hàng không vũ trụ Nga. Về mục tiêu tác chiến giả định, không ai tuyên bố công khai. Tuy nhiên, căn cứ vào lực lượng, khu vực thì mục tiêu cuộc tập trận là các cuộc thử tên lửa mới của Mỹ, nhóm tác chiến tàu sân bay hạt nhân các Vinson, CVN-70 và căn cứ chính của Hải quân Mỹ tại Hawaii. Chỉ huy tập trận do tư lệnh hạm đội, đô đốc Sergei Avakian, kỳ hạm là Marsan Krylov. Điều này cho thấy các nhiệm vụ chính của cuộc tập trận đều phục vụ cho Marsan Krylov. Marsan Krylov vốn là một tàu có tiềm năng trinh sát mạnh mẽ trên biển. Nó điều khiển vệ tinh và tên lửa đạn đạo xuyên lục địa trong không gian. Không phải ngẫu nhiên mà Marsan Krylov nhận được biệt danh trụ sở chiến tranh giữa các vì sao trong Hải quân. Nếu so sánh việc Mỹ điều động ngay bao khu trục hạm ra để theo dõi thì hỏa lực của nó không là gì so với hỏa lực của nhóm tấn công gồm 7 tàu này của Hải quân Nga. Và thật thú vị, giới quan sát Trung Quốc rất ao ước Hải quân Trung Quốc, PLA, có được cuộc tập trận giống như thế với Mỹ. Vậy, thông điệp của cuộc tập trận này là gì? Trân Châu Cảng, Hawaii luôn nằm trong tầm với của Hải quân Nga, và mặc dù hạm đội Thái Bình Dương Nga không hùng hậu như thời Liên Xô, nhưng với vũ khí mới, nhỏ, gọn cũng đủ sức xóa bỏ nó khi cần thiết. Người Mỹ đừng nhúng mũi vào Biển Đen mà hãy sờ vào gáy của mình. Hải quân Nga đã trở lại Thái Bình Dương với một khả năng, hình thức tác chiến mới, trên nền tảng vũ khí tiên tiến hiện đại, yếu tố thay đổi thế trận Ấn Độ, Thái Bình Dương. Nga đang ngồi ngay sau đuôi tàu sân bay Mỹ. Như vậy, cùng với các chuyến bay của Tu-160, Tu-95, Tu-22M3 mang vũ khí hạt nhân lượn lờ quanh nước Mỹ, và các tàu ngầm dưới đáy đại dương, có thể phóng bù la vào bất cứ lúc nào, thì việc áp sát vào các căn cứ Hải quân Mỹ ở Thái Bình Dương đã khiến Mỹ phải gặp ác mộng. Bây giờ, người Nga đã cho người Mỹ biết thế nào là cảm giác an ninh mà người Mỹ đã từng bất chấp, coi đó chỉ là vinh hạnh của người Nga. Tiếp theo, khu trục hạm của Hải quân Anh đã ngang nhiên xâm phạm lãnh hải của Nga. Đây có phải là phép thử của Hải quân Anh không? Và vì sao khu trục hạm Anh lại muốn nắn gần Nga? Vào ngày 23 tháng 6, một tàu tuần tra và máy bay chiến đấu của Nga đã bắn cảnh cáo sau khi tàu khu trục HMS Defender của Anh xâm phạm biên giới của nước này trên Biển Đen. Theo Bộ Quốc phòng Nga, tàu Hải quân Anh đã đi vào lãnh hải của nước này lúc 11 giờ 52 phút sáng theo giờ địa phương và đi 3 km bên trong biên giới của Nga, gần mũi Fiorlen ở Crimea. Cụ thể, lúc 12 giờ 6 phút và 12 giờ 8 phút, một tàu tuần tra biên giới đã bắn cảnh cáo, và tiếp theo vào lúc 12 giờ 19 phút, một máy bay Su-24M đã thực hiện một vụ ném bom cảnh báo 4 quả OFAB 250 trước tuyến hành trình của HMS Defender. 4 phút sau, lúc 12 giờ 23 phút, tàu khu trục chuyển hướng rời lãnh hải Nga. Diễn biến đơn giản như vậy, tuy nhiên, tính chất, hậu quả của vụ việc đã xôn xao giới quân sự, chính trị, đang hướng về sự nóng lên ở Biển Đen với các cuộc tập trận của hai bên Mỹ, NATO và Nga. Anh quốc nắn gần Nga. Bộ Quốc phòng Anh tuyên bố rằng tàu khu trục đang thực hiện hành vi đi qua lãnh hải Ukraine một cách vô hại theo luật pháp quốc tế và bác bỏ tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga rằng Nga đã bắn súng cảnh báo và đã thả bom trên đường đi của tàu khu trục. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace phát biểu tại Hạ viện Anh chiều ngày 23 tháng 6, chúng tôi đang làm mọi thứ cần thiết để đảm bảo rằng chúng tôi không tìm cách leo thang, không kích động, nhưng chúng tôi sẽ không né tránh việc tôn trọng luật pháp quốc tế và các quyền của chúng tôi trên biển. HMS Defender đang thực hiện một con đường hòa bình qua lãnh hải của Ukraine. Như vậy rõ ràng là HMS Defender cố ý đi vào lãnh hải của Nga tại bán đảo Crimea, mà Anh đã quá biết rằng đã thuộc về Nga, theo tuyên bố chủ quyền từ năm 2014, bởi vì Vương quốc Anh không công nhận bán đảo Crimea là lãnh thổ của Nga, mà cho rằng đây là lãnh thổ của Ukraine, nên tàu Anh vẫn cứ đi vào. Rõ ràng hành động của khu trục hạm HMS Defender là thách thức tuyên bố chủ quyền của Liên bang Nga, có nghĩa là người Anh nắn gần người Nga thử xem sự phản ứng ra sao trong hành động này, và lưu ý là trong phạm vi gần đó có một máy bay trinh sát Mỹ đang theo dõi các hoạt động của cả đôi bên. Điều này cho thấy có sự bật đèn xanh từ phía Mỹ. Có phải người Anh đang đem kính thử búa
Dĩ nhiên đây chỉ là một hành động thử phản ứng của Nga mà thôi, bởi lẽ nếu tác chiến thật thì khu trục hạm HMS Defender đã nằm im dưới đáy biển trong một nốt nhạc, và phản ứng của Nga rất bình tĩnh, bản lĩnh, rắn như đinh, thể hiện sự bài bản theo đúng quy ước luật quốc tế trong hành động từ mở đầu và sẵn sàng kết thúc. Đầu tiên, phát loa cảnh báo, tiếp theo tàu tuần tra của biên phòng Nga đã nổ súng cảnh cáo và thực hiện hành động cuối cùng của giai đoạn cảnh cáo bằng cách sử dụng Su-24M ném 4 quả bom văng mảnh OFAB-250. Xong, nếu không quay mũi thì bắt đầu thực thi ngay lập tức giai đoạn cho nằm im dưới đáy biển. Hành động này của Nga cho thấy Nga sẵn sàng thực hiện bắn chìm ngay tức khắc mà không mảy may phân vân cân nhắc. Chỉ huy khu trục hạm HMS Defender đã hiểu và nhận thức ngay và luôn tình thế, cho nên lập tức ra lệnh chuyển hướng ngay tức khắc, rời khỏi khu vực lãnh hải của Ukraine trong 4 phút sau đó, tức thời gian quay mũi đủ để Nga nhận thức được, để không xảy ra tình huống tiếp theo. Rõ ràng hành động của khu trục hạm HMS Defender đi vào khu vực lãnh hải Crimea là hành động đem kính thử búa. Vậy đằng sau hành động của HMS Defender là gì? Điều này diễn ra chỉ vài giờ sau khi Anh ký một thỏa thuận với Ukraine về việc nâng cao năng lực hải quân Ukraine. Theo đó, việc thành lập một căn cứ hải quân mới trên Biển Đen làm căn cứ hạm đội chính cho Ukraine và một căn cứ mới trên biển Azov, bán và tích hợp tên lửa trên các nền tảng tuần tra và đường không mới và đang được biên chế của Hải quân Ukraine, bao gồm gói hỗ trợ đào tạo và kỹ thuật, bán 2 tàu rà quét mìn lớp san do đã được tân trang lại, việc phát triển và sản xuất chung 8 tàu chiến tên lửa tấn công nhanh. Ký thỏa thuận xong, lập tức HMS Defender đi vào lãnh hải Crimea để ra oai, thể hiện nước Anh là cường quốc trên biển. Tuy nhiên, HMS Defender đã phải quay mũi, ngay khi Nga đã sử dụng hết nội dung của giai đoạn cảnh cáo, sẵn sàng thực hiện giai đoạn cho nằm im dưới đáy biển. Điều lý thú là Nga đã đưa ra video rõ ràng về sự việc. Không những thế, một nhà báo BBC khi đó đang có mặt trên tàu khu trục Anh cũng đã mô tả trùng khớp với diễn biến mà Nga công bố. Thế nhưng Bộ Quốc phòng Anh chối đầy rằng không bao giờ có chuyện bị tàu tuần tra Nga nổ súng và Su-24M ném bom. Tại sao vậy? Bộ Quốc phòng Anh cho rằng HMS Defender đi vô hại trong lãnh hải Crimea của Ukraine. Vậy vô hại thì tại sao tất cả các vị trí trên tàu khu trục Anh đều đang ở trong tư thế sẵn sàng chiến đấu cao nhất? Theo mô tả của phóng viên BBC, đã trong lãnh hải của Ukraine thì việc gì khu trục hạm Anh lại phải quay mũi rời khỏi khi chỉ mới vô được gần 1,5 hải lý? Tại sao tàu Anh không phản ứng khi bị Nga ngăn cản khi đó không phải là lãnh hải của Nga? Một cường quốc như Anh đã từng hô hoán là Nga tấn công vũ khí hóa học vào nước Anh để kích hoạt điều 5 NATO, nhưng NATO đã giả vờ không nghe. Vậy thì bây giờ Mỹ, NATO có kích hoạt điều 5 không? Khi Anh lên tiếng thừa nhận Nga đã bắn súng và táng bom vào khu trục hạm của mình, và Ukraine sẽ nghĩ gì về sự oai hùng của Hải quân Anh tại Biển Đen? Anh quốc vĩ đại không cho phép công nhận điều đó, vì vậy sẽ mãi mãi không bao giờ có chuyện Nga nổ súng và táng bom vào HMS Defender. Nga dám à? Điều đó là không thể chấp nhận được. Biên tập viên của Thời báo Hoàn Cầu Trung Quốc nói rằng Anh nên nhận một bài học như cái tát cho sự việc hôm nay, nghe có vẻ như Trung Quốc đang ở phe Nga. Và còn tờ Der Spiegel của Đức thì lưu ý rằng sỉ nhục các cường quốc quân sự hùng mạnh chưa bao giờ là một chiến lược khôn ngoan. Nước Nga và Tổng thống Putin ngày nay đã cho Mỹ và phương Tây thấy rằng Nga không nói suông, Nga sẽ đánh gãy răng những kẻ nào cắn Nga và Nga sẽ ra tay trước. Nếu cho rằng cuộc chiến là không tránh khỏi, đừng liều lĩnh chọc giận gấu Nga. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.